Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh nếp nha. Món bánh cực kỳ dẻo ngon với nhân thịt đậm đà nè. Thì lớp bột thì nó dẻo dẻo nếu như các bạn hấp lên, còn mà mình chiên lên thì nó sẽ giòn ngon lắm. Với một công thức pha bột thì có thể hấp hoặc là chiên đều rất là ngon. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng xem video để biết cách làm nha. Mình chuẩn bị đây là 200g bột nếp. Thì phần bột nếp này nếu lường bằng muỗng các bạn sẽ múc vậy là 20 muỗng nha. Tiếp theo là 150g bột mì, chút xíu muối, bên đây là 1 muỗng canh đường. Bột nếp là mình dùng cái loại này, và đây là bột mì nè. Nếu mà không có thì các bạn dùng bột đa dụng cũng được. Mình sẽ cho phần đường và muối vô trong cái thau. 200ml nước sôi vừa gót ra luôn, các bạn cho vào luôn nha. Mình sẽ trộn sơ cái cho đường và muối nó tan cùng với nước sôi. Thì mình dùng một nửa là nước sôi để mình pha trước, còn chút nữa mình sẽ dùng cái loại nước ấm thôi. Nước sôi thì các bạn sẽ cho bột mì vô. 150g là tương đương 1 chén ăn cơm á. Trộn nha. Trộn nhanh tay để cho bột mì nó dẻo, nó quyện thành khói. Thì bột mì mình cần nước sôi để mình lấy trùng phần bột. Đây mình trộn một lúc thì bây giờ cái phần bột nó dẻo rồi nè. Tiếp theo thì các bạn sẽ cho bột nếp vô. Lúc này thì bột mì nó vẫn còn hơi ấm thôi, không có quá nóng. Các bạn hãy cho bột nếp vô nha. Tại vì bột nếp mình không cần nước sôi, mình chỉ cần nước ấm thôi, để cho bột nó không có bị chảy. Tiếp tục trộn đều. Mình sẽ dùng 100ml nước ấm tay, nước ấm nhẹ thôi, và mình cho vô từ từ. Vừa cho thì các bạn vừa trộn đều. Thì tùy theo cái độ hút nước của bột cho nên đừng có cho vô một lần. Cho vô mình chia ra để nó không có bị nhão. Nếu thấy khô thì mình cho tiếp. Với cái lượng nước mình dùng là 300ml, cho 350g bột. Sẽ nhồi nha. Các bạn nhồi mới cảm nhận được cái độ dẻo. Có khô thì mình cho thêm chút nước. Và cái lượng nước đừng có quá nhiều. Bột sẽ dẻo và nó mịn vậy nè. Mình cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Nhồi đều lên. Bột rất là dẻo luôn á, và mềm tay. Như vậy thì nó mới ngon. Vẫn nhồi cho nó quyện thành khói. Sẽ đậy lại để 15 phút. Tiếp theo thì mình dùng 200g thịt nạc xay ra. Thịt nạc mình dùng cái loại nạc vai hay là nạc dăm á. Nấm mèo thì mình dùng 1 tay ngâm nở ra, tay lớn á. 1 cái củ hành tây, gọt sạch phần vỏ, rửa sạch. Thêm vài cọng hành lá. Củ hành tây các bạn sẽ cắt ra vậy nè. Mình dùng nguyên củ này cũng hơi lớn, 150g. Sẽ cắt ra sợi sợi xong rồi các bạn cắt hạt lựu lại á. Mình làm vậy nó nhanh lắm. Hạt lựu nó cũng đều nữa. Nấm mèo thì mình xả nước cho sạch, xong rồi cái vắt cho thật là khô ráo, cũng xắt sợi nhỏ nhỏ lại. Các bạn sẽ băm sơ sơ để cho nó nhuyễn hơn á, vô nhân nó sẽ đều hơn. Hành lá mình xắt ra nhỏ nhỏ luôn. Xắt xong rồi đi xào nhân. Cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Xào thơm cái phần hành tây trước ha. Mình xào cho hành tây nó săn thơm và nó có mùi lên á, thì mình hãy cho thịt vô. Cho thịt vô thì các bạn để lửa lớn nha, cho thịt nó săn. Xào nhân á, thì mình để lửa lớn, còn nếu mà xào mà có củ rồi á, thì mình để lửa vừa cho nó chín. Tiếp theo là nấm mèo, các bạn cũng cho vô luôn. Nhưng á, mình xào lửa lớn nó sẽ khô và nó không có bị ra nước. Nêm vào đây 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh đường, 1 muỗng canh hạt nêm. Tất cả trộn đều lại. Thì gia vị và mình nêm trong cái nhân này là nó vừa ăn luôn á. Rồi các bạn sẽ cho hành lá vô cuối cùng. Đảo sơ cái nữa rồi cái mình tắt bếp để cho hành lá nó xanh. Sau khi tắt bếp thì cho vô chút tiêu xay. Quay trở lại thau bột.
Mình để được 15 đến 20 phút gì đó để cho nó nở ra nha. Các bạn thoa sơn lớp dầu ăn. Thì mình kéo bột ra, mình thấy nó giãn vậy nè. Nó có độ dẻo ngon rồi đó. Sẽ nhồi sơ lại một cái khối bột này rất là ngon luôn ha. Nhìn nó dẻo và nó mịn tay nữa. Sẽ chia viên ra. Với cái bột này thì các bạn có thể vo tròn để làm cái bánh cam chiên cũng được. Hoặc là mình vo dài dài ra để làm cái bánh cam rán á. Đây là công thức pha bột chung. Thì hôm nay thì mình sẽ làm cái bánh ship. Cái bánh hình dài á, cho nó lạm á. Tùy theo sở thích của từng người mà mình tạo hình nha. Mình sẽ cho nó có cái đường trên gân vậy nè. Rồi, làm xong hết rồi các bạn sẽ chất vô trong cái nồi đem đi hấp. Mình lót ở bên dưới là miếng giấy nến hoặc là miếng lá chuối. Tính từ lúc nước sôi, các bạn sẽ hấp 10 phút với lửa vừa thôi. Sau 10 phút thì mình tắt bếp. Rồi cái mình mở nắp ra từ từ. Làm vậy cái nồi bánh của mình nó không sốc nhiệt thì nó không có bị nở bung ra. Bánh rất là đều đẹp, bóng láng, lớp bột thì trong veo. Mình sẽ quét sơ một lớp dầu ăn trong lúc mà bánh nó còn nóng. Như vậy thì khi để nguội cái lớp mặt ở bên trên nó sẽ không có bị khô. Quét đều hết rồi thì các bạn sẽ lấy bánh ra. Những cái bánh ngon ha. Bánh nếp. Mình có pha thêm bột mì. Thì cái lớp bột nó sẽ có độ dẻo và độ dai. Nhưng mà khi nguội nó sẽ không có bị cứng. Mình chất ra. Thì bên dưới các bạn cũng lót sơn miếng dầu ăn để cho nó đừng có bị dính bánh á. Bánh này thì có thể ăn không vậy, hoặc là các bạn ăn cùng với giá trụng, rau cải, dưa leo, chan thêm nước mắm chua ngọt. Giống như là mình ăn bánh ít trần vậy đó. Lớp bột và lớp nhân cũng đều nhau. Nhìn rất là ngon ha. Những cái bánh nếp nè, cùng với tạo hình bắt mắt mới lạ. Lớp bột thì trắng trắng và trong trong. Thì mời các bạn cùng thưởng thức bánh với mình nha. Dẻo, cái nhân thì đậm đà nè. Thơm thơm, ăn vào nấm thì nó giòn giòn sực sực luôn. Rất là ngon. Cái lớp bột thì mình nêm thêm chút muối á, chút đường nó cũng đậm đà nữa. Bánh này thì mình thấy ăn không vậy vẫn ngon luôn á. Nếu thích đậm đà hơn thì các bạn ăn cùng với nước mắm chua ngọt. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh nếp mới lạ này. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh, like và chia sẻ các video giúp kênh mình nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.